Tôi năm nay hơn 70 tuổi mà tôi chưa gặp cái trường hợp nào mà nó như thế này cả. Anh ấy chỉ náo vô cùng, cứ xin lỗi chị, anh ấy chỉ vào mặt thế này là anh chửi địt mẹ chúng mày. Đấy là cái thái độ của anh ấy. Tôi thấy thì anh náo quá mà anh ấy không hợp tác, không cái lúc nào anh ấy ngớt mồm anh chửi. Thằng danh con này, chứ phải tôi đấm cho mấy nhát rồi, nói thật.